Điều gì ẩn sau lòng từ bi mà ngay cả Đức Phật cũng phải lên tiếng cảnh báo? Liệu sự nhân hậu của bạn có thể vô tình mở cánh cửa dẫn đến đại họa? Chào các bạn trên hành trình khám phá những chân lý sâu sắc của cuộc sống qua kênh Giác Ngộ Đường. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng bước vào một chủ đề vừa quen thuộc vừa lạ lẫm. Từ bi, thứ ánh sáng dịu dàng trong tâm hồn, nhưng cũng có thể là ngọn gió cuốn bạn vào cơn bão lớn nếu không cẩn thận. Có bao giờ bạn tự hỏi, lòng tốt của mình liệu có đang đặt mình vào nguy hiểm? Đức Phật đã từng cảnh báo điều này, và mình sẽ cùng các bạn khám phá sự thật rùng rợn nhưng đầy nhân văn đằng sau lời dạy ấy. Video này không chỉ là câu chuyện, mà còn là những phân tích sâu sắc, những cảm xúc chân thật từ chính mình, cùng một câu chuyện nhỏ về con rắn từ bi để lại bài học đáng suy ngẫm. Hãy xem đến cuối để hiểu rõ hơn. Đừng quên để lại bình luận chia sẻ cảm nhận của bạn và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những điều thú vị tiếp theo nhé. Nào, chúng ta bắt đầu thôi. Phần 1. Từ bi, ánh sáng và bóng tối trong tâm hồn. Từ bi trong Phật Pháp là một trong những phẩm chất cao quý nhất của con người. Đó là lòng thương yêu, sự cảm thông và mong muốn mang lại hạnh phúc cho người khác mà không toan tính. Nhưng bạn có bao giờ nghĩ rằng chính lòng từ bi ấy, nếu không đi đôi với trí tuệ, có thể trở thành con dao hai lưỡi? Đức Phật từng dạy trong Kinh Pháp Cú, câu 5: hận thù không thể dập tắt hận thù, chỉ có từ bi mới dập tắt được hận thù. Lời dạy ấy như ngọn đèn soi sáng con đường, nhưng cũng là lời nhắc nhở rằng từ bi cần sự tỉnh thức. Cá nhân mình, khi lần đầu tiếp cận Phật Pháp, mình đã từng nghĩ từ bi là vô điều kiện, là cho đi mà không cần nghĩ đến hậu quả. Nhưng cuộc sống thực tế đã dạy mình điều ngược lại. Có lần, mình giúp một người bạn vượt qua khó khăn bằng cách cho mượn tiền, dù biết họ không đáng tin. Kết quả, họ không những không trả mà còn quay lại trách mình không giúp đủ. Lúc ấy, mình vừa buồn vừa giận, nhưng rồi mình nhận ra, từ bi không phải là mù quáng. Nó cần sự sáng suốt để phân biệt đúng sai, để biết khi nào nên giang tay, khi nào nên dừng lại. Cảm giác thất vọng ấy đã khiến mình trân trọng hơn lời cảnh báo của Đức Phật. Từ bi mà thiếu trí tuệ có thể dẫn đến đau khổ cho chính mình và người khác. Phần 2. Câu chuyện con rắn từ bi và bài học đắt giá. Để minh họa rõ hơn, mình muốn kể các bạn nghe một câu chuyện nhỏ từ truyền thuyết Phật giáo mà mình rất tâm đắc. Ngày xưa, có một con rắn sống trong rừng, vốn hung dữ, nhưng sau khi nghe lời dạy của Đức Phật, nó quyết tâm thực hành từ bi. Nó không cắn ai nữa, dù bị khiêu khích. Một hôm, đám trẻ trong làng thấy con rắn hiền lành, liền lấy gậy đánh, ném đá. Con rắn không phản kháng, chỉ nằm im chịu đựng, đến mức suýt chết. Đức Phật xuất hiện, nhìn con rắn và nói: ngươi từ bi là tốt, nhưng từ bi mà không có trí tuệ thì chỉ tự hại mình. Ngươi có nọc độc để tự vệ, sao không dùng nó đúng lúc? Câu chuyện này làm mình rùng mình khi nghĩ đến. Con rắn ấy giống như một phần trong mỗi chúng ta, luôn muốn sống tốt, sống thiện, nhưng đôi khi lại quên mất rằng lòng tốt cần có giới hạn. Mình từng rơi vào tình huống tương tự, cố gắng tha thứ cho một người xúc phạm mình hết lần này đến lần khác, chỉ để rồi họ xem sự nhẫn nhịn ấy là yếu đuối. Lúc đó, mình cảm thấy bất lực, nhưng câu chuyện về con rắn đã giúp mình hiểu. Từ bi phải đi đôi với trí tuệ, phải biết bảo vệ chính mình để tiếp tục giúp đỡ người khác. Phần 3. Khi từ bi trở thành đại họa, phân tích thực tế. Vậy từ bi làm sao lại dẫn đến đại họa? Hãy nhìn vào đời sống hàng ngày. Một người mẹ quá nuông chiều con, không dạy dỗ nghiêm khắc vì sợ con buồn, cuối cùng lại nuôi dưỡng một đứa trẻ hư hỏng. Một người lãnh đạo quá nhân từ, bỏ qua lỗi lầm của cấp dưới, để rồi cả tập thể tan rã. Từ bi, nếu không có sự cân bằng, sẽ trở thành sự dung túng, thậm chí là tiếp tay cho cái ác. Mình nhớ một lần chứng kiến một người bạn thân giúp đỡ kẻ lừa đảo chỉ vì tin vào câu chuyện đáng thương. Kết quả là mất tiền, mất niềm tin và còn bị người kia cười nhạo. Khi ấy, mình vừa thương bạn, vừa tự hỏi, nếu từ bi của bạn ấy được đặt đúng chỗ, liệu mọi chuyện có khác? Triết lý sống mà mình rút ra là hãy cho người đói một chiếc cần câu, đừng cho họ con cá nếu họ không chịu học cách câu. Từ bi thực sự là giúp người khác trưởng thành, chứ không phải làm họ ỷ lại. Phần 4. Làm sao để từ bi không dẫn đến đau khổ? Vậy làm thế nào để từ bi không trở thành đại họa? Đức Phật đã chỉ rõ, từ bi cần đi đôi với trí tuệ, tức là sự hiểu biết, phân biệt và hành động đúng đắn. Khi bạn giúp ai đó, hãy tự hỏi, lòng tốt này có thực sự mang lại lợi ích lâu dài không?
có đang vô tình tiếp tay cho sai lầm không? Mình đã học được cách đặt câu hỏi ấy sau nhiều lần vấp ngã. Giờ đây, mỗi khi muốn giúp ai, mình không vội vàng, mà dành thời gian quan sát, lắng nghe và cân nhắc. Cảm xúc cá nhân mình khi áp dụng điều này là sự nhẹ nhõm. Mình không còn bị giằng xé giữa việc muốn giúp và sợ hậu quả. Thay vào đó, mình thấy từ bi của mình có giá trị hơn vì nó không chỉ là cảm xúc mà là hành động ý nghĩa. Các bạn thử nghĩ xem, nếu con rắn trong câu chuyện biết cách tự vệ đúng lúc, nó đã không phải chịu đau đớn và có lẽ còn tiếp tục lan tỏa lòng tốt được lâu hơn. Phần 5. Từ bi trong xã hội hiện đại, lòng tốt giữa lằn ranh thiện ác. Trong xã hội hiện đại, từ bi dường như là một giá trị đang dần mai một, nhưng đồng thời cũng dễ bị lạm dụng hơn bao giờ hết. Với mạng xã hội tràn ngập những câu chuyện cảm động, những lời kêu gọi giúp đỡ, lòng từ bi của chúng ta thường bị thử thách. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi, lòng tốt ấy có đang được đặt đúng chỗ? Mình từng thấy một trường hợp trên mạng, một người đăng bài kêu gọi quyên góp cho một đứa trẻ bị bệnh. Hàng trăm người xúc động gửi tiền, chỉ để rồi phát hiện đó là lừa đảo. Lòng từ bi của mọi người bị lợi dụng, và hậu quả không chỉ là mất mát vật chất, mà còn là niềm tin bị tổn thương sâu sắc. Cá nhân mình, khi chứng kiến chuyện ấy, mình vừa tức giận vừa xót xa. Tức giận vì kẻ xấu đã lợi dụng lòng tốt, nhưng cũng xót xa vì chính sự cả tin của chúng ta đã tiếp tay cho họ. Đức Phật từng dạy rằng, từ bi không chỉ là hành động, mà còn là tâm ý thanh tịnh. Nếu ta không tỉnh táo, từ bi có thể vô tình nuôi dưỡng cái ác, thay vì lan tỏa điều thiện. Mình nhớ đến một triết lý sống của phương Tây, đường đến địa ngục thường được lát bằng những ý định tốt. Câu nói này thật sự khiến mình trăn trở. Lòng từ bi, nếu không có sự kiểm soát, có thể dẫn ta đi lạc hướng. Nhưng mình không muốn các bạn hiểu lầm rằng chúng ta nên dè dặt đến mức khép lòng. Thay vào đó, mình tin rằng từ bi trong xã hội hiện đại cần sự khéo léo. Chẳng hạn, thay vì vội vàng giúp đỡ ai đó chỉ dựa trên cảm xúc, hãy dành thời gian xác minh, tìm hiểu. Lòng tốt ấy sẽ bền vững hơn, và ta cũng bảo vệ được chính mình khỏi những tổn thương không đáng có. Các bạn nghĩ sao về điều này? Liệu từ bi trong thời đại số có cần một bộ lọc trí tuệ không? Phần 6. Từ bi và sự tha thứ. Khi nào nên buông tay? Một khía cạnh khác của từ bi mà mình muốn chia sẻ là sự tha thứ. Thứ thường được xem là biểu hiện cao quý nhất của lòng từ bi. Nhưng liệu có phải lúc nào tha thứ cũng là đúng? Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật dạy, người ngu nghĩ rằng nhẫn nhịn là yếu đuối, nhưng người trí biết đó là sức mạnh. Lời dạy này khiến mình suy ngẫm rất nhiều về ranh giới giữa từ bi và sự dung túng. Tha thứ là tốt, nhưng nếu ta tha thứ cho người không xứng đáng, không biết hối cải, thì đó có phải là từ bi hay chỉ là tự làm khổ mình? Mình từng có một trải nghiệm khó quên liên quan đến chuyện này. Một người thân thiết đã nhiều lần làm tổn thương mình bằng lời nói và hành động. Mỗi lần mình đều chọn tha thứ, nghĩ rằng đó là cách thể hiện lòng từ bi. Nhưng rồi mình nhận ra, càng tha thứ, họ càng xem thường mình hơn. Đỉnh điểm là khi mình cảm thấy kiệt sức, mất đi sự bình yên trong tâm hồn. Lúc ấy mình tự hỏi, liệu từ bi có nghĩa là mình phải hy sinh bản thân đến mức này không? Và rồi mình quyết định buông tay, không phải vì oán hận, mà vì mình hiểu rằng từ bi đôi khi cũng là biết nói không, để bảo vệ chính mình và cho người khác cơ hội tự sửa đổi. Cảm xúc khi đưa ra quyết định ấy thật lẫn lộn, vừa nhẹ lòng, vừa day dứt. Nhưng qua thời gian, mình nhận ra đó là lựa chọn đúng. Từ bi không phải là chịu đựng vô hạn, mà là biết dừng lại đúng lúc để cả hai bên có thể trưởng thành. Mình tin rằng, nếu con rắn trong câu chuyện biết cách tha thứ có giới hạn, nó đã không phải chịu đựng đau đớn vô ích. Các bạn có đồng ý không? Tha thứ là từ bi, nhưng tha thứ mù quáng có thể là đại họa, không chỉ cho bản thân, mà còn cho cả người được tha thứ. Các bạn thân mến, hành trình khám phá về từ bi và trí tuệ hôm nay đến đây là khép lại. Mình hy vọng rằng, qua câu chuyện con rắn, những phân tích thực tế và cảm xúc chân thật của mình, các bạn đã tìm thấy một góc nhìn mới về lòng từ bi. Không chỉ là ánh sáng, mà còn cần ngọn lửa trí tuệ dẫn đường. Kênh Giác Ngộ Đường sẽ tiếp tục mang đến những bài học sâu sắc như thế này. Nên đừng quên nhấn đăng ký, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ nhé. Hãy để lại bình luận chia sẻ suy nghĩ của bạn. Lòng từ bi đã từng mang đến cho bạn niềm vui hay bài học nào chưa? Mình rất mong chờ được đọc và trò chuyện cùng các bạn. Cuối cùng, chúc các bạn luôn an lạc, sống từ bi, nhưng cũng thật sáng suốt.
Hẹn gặp lại ở video tiếp theo. Tạm biệt và cảm ơn các bạn.